giờ mình đã tổng hợp hết tất cả các miếng mực rồi nha các bạn. Này, thấm hết rồi nha các bạn. Giờ mình sẽ tiến hành mình mở chảo dầu nha mọi người. Các bạn phải cẩn thận nha. Một giọt lại là được các bạn. Cái này bằng im nha các bạn. Này, mình để miếng dầu nha. Để lật miếng này lại nha. Giờ miếng mực to của mình đã chín rồi nè các bạn. Chiên xong rồi nè. Này, miếng mực nhỏ nè các bạn, nó giòn rụm luôn á. Giờ mình sẽ cắt miếng lớn ra nha các bạn. Rồi mình sẽ bỏ ra. Bỏ kế bên miếng nhỏ.